trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Ví dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Đây môi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bông kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa.
phần lại trong họ nó xong rồi tới ông bà tại đường tất nhiên đây còn còn ngoài ngồi sao kìa đó ông cậu ông cậu trước bây giờ ông cậu chế hay sao ông cậu rồi chế là cung tay xá hay xá thôi rồi phần ông cậu xong rồi tới phần bà nội bà ngoại đó, à, bên nội bên ngoại đó, đó, đây đại chờ bố này trang của gia gì đứng tới rồi hai bà uống rượu đi hai bà đây. Ok. Ừ. Rồi bà ông bà đã xong về tới phần phụ mẫu mạng tất nhiên là hai đứa rót rượu mời ba mời mẹ hai bên luôn. Rồi con mời ba mẹ đi trước đi. Chưa. Còn dạ, dưới, rồi dâu rể ơi giờ chú dâu chú rể mời hai mẹ trước nè. Dạ con mời. Rồi con mời hai mẹ cùng ly giùm con hai mẹ. Dạ uống giùm con luôn. Hai mẹ uống cạn luôn. Hết luôn đi. Rồi xong, hai mẹ mang nàng ra đâu. Con mời hai đứa mời hai ba đi hai đứa. Dạ, con mời hai ba cùng ly giùm con hai ba. Dạ, uống giùm con luôn. Quá ngọt. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, chọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua giúp dâu. Bằng lòng anh sáng anh ngang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không chơi. Môi tôi chỉ ước mong sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nên anh ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu
nổi nè. Cỡ nào phải đi đó. Cỡ nào phải đi đó. Già nó đi cực khổ cỡ nào ông chịu ra đó. Rồi bây giờ á, được 1-2 năm nữa là kêu bằng cháu cố được là ông nội chịu rồi. Dạ, ông chịu rồi. Bữa nay chơi hết ly rồi con, hết ly luôn á. Thằng mấy đâu ra, thằng mấy đâu không đâu. Thì biết ông đi thí mẹ ai biểu bảo. Dạ sao mà ông nội có lì xì cho hai cháu ơi. Ông nội già không có lì xì lấy cái đức cho con thôi. Đó, ông nội chúc cho hai cháu được 60 năm hạnh phúc nữa được rồi. Chúc gì là được rồi. Dạ sanh nhân nhiều chúc nha. Ngày ngày chúc mẹ ôm đi rồi con mày. Sao không sao thì chưa sáng ông nội con nội. Sáng lượt sáu nữa, hai tay, con hai tay, con ở đây là con đưa cứ hai tay hết luôn, ai cũng vậy. Rồi, mời ông ngoại cũng ly uống giùm con nha, chúc mừng cha cháu à. Vậy bà ngoại thì chúc cho hai cháu được 100 năm hạnh phúc, mà ngăn giống ba với mẹ nó thôi. Không, bà ngoại không. Cũng có hai cháu mình cái. Rồi, xong mời hai bà cũng ly uống cái luôn. Uống cho ngon mà sao? Chúc cho hai vợ chồng sống 100 năm luôn. Đầu năm làm gái, cuối năm sinh trai trẻ cho mau. Lì xì chúng ta hai cháu đi, con chụp hình kỷ niệm luôn. Lì xì cho con, của anh nhiều. Rồi, tới bà kế tiếp. Rồi, tới chua rồi, tôi cháu chồng tôi rồi. Không đi, thằng Thiệm á là cái gì? Rồi, vậy là bà Sáu. Thiệm thì cảm ơn. Rồi, bà Sáu và ra cho ông Út dùng. Bà Sáu ra ông Út dùng. Không có cho ông Út vô, hai ông bà đang vắng. Chụp hình kỷ niệm mà, không được. Rồi, Út bố cũng đi, Út đi cho một nè. Quốc mi luôn đi, quốc mi luôn. Chúc mừng cho hai cháu nha, 150 phút. Quốc mi luôn Dương Úc. Úc uống rượu cho con cháu 150 phút. Năm rồi, hết thì sao? Sao đâu cũng hết luôn đi. Năm sinh trai của năm gái. Bỏ lì xì trên tay cháu mà nó bỏ lì xì trên tay cháu mà nó chụp hình kỷ niệm luôn. Ừ, đưa cho cháu dâu đi. Ừ. Hai cô. Bà chín với bà sáu. Hai bà đó. Bà bự lắm rồi. Hai bà cũng đi uống rồi, chúc mừng cháu mình hai bà. Bất cặn chín ơi. Chéo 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 tay nữa kìa. Mô phạt. Trời ơi. Chính chúc hai cháu 100 năm hạnh phúc, bền lâu gia nhỏ. Dạ, con cảm ơn một chính. Chúc hết lòng nha. Bà sáu chúc cho hai cháu được 100 năm hạnh phúc, đầu năm sinh con trai, cuối năm sinh gái, qua năm sau sinh hai đứa. Rồi, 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 bà hai cũng chúc mừng cho hai con cháu 100 năm hạnh phúc, bàn ăn phát tài nha. Rồi Út lì xì chè đi. Cảm ơn Út. Ê bây giờ cái này mình uống ly rượu này là nặng đô lắm, đủ hết luôn em. Đừng bỏ ha. Để mấy chục năm uống được. Mấy chục năm uống được đi con cháu là nghe. Lắc đi đó cả chú Anh ơi. Chơi kìa chạy. Ủa vậy? Đi đây. Chúc mọi người đưa cháu đi. Chúc rồi. Chúc cho hai cháu 100 năm hạnh phúc nha. Cũng có một chút vốn mà cũng có mấy năm mới được nhiêu đó con. Mấy năm mới được nhiêu đó. Cũng lấy uống cái cho ngọt hai chú. Trời ơi trời nó ngon thế ghê vậy chứ. Lắc đi quá. Phan bây giờ chú Năm cũng không có món quà gì lớn hết trơn á. Một nhỏ nhỏ thôi tặng hai cháu. Rồi tôi đây. Rồi. Rồi.
Chưa còn cái nữa. Đầu năm sanh trai, cuối năm sanh gái, kế hoạch nghỉ nghe. À, hai cô chú cho nhận rượu rồi, cùng đi chúc mừng cháu mình đi, cùng đi chúc mừng cháu mình cái. Cạn nghe, cạn nghe, cạn nghe. Cạn nghe. À, đó, thấy chưa? Mấy năm rồi. Để cho vàng không ấy. Trời ơi, cái này cô cũng nó mặc nhìn cái gì à. Rồi, thành chú. Quá ngon. Chứ chẳng làm vốn à. Chú chào bá luôn đó con. Rồi, cảm ơn. Cô bảy giùm bảy đi. Bảy chồng đi với bà xã nè. Rồi, uống phải ơi, uống đi rồi chút sau đó cho cháu đó gì đó. Cho cháu nhà chồng hạnh phúc. Đầu năm thì anh trai, cuối năm sinh gái được rồi. Thôi khỏi chơi đi, chơi đi được rồi. Rồi năm nay năm cụ Ly chúc mừng trai cháu mình đấy nha. Không không lấy mà đi. Để nắm đi mà thấy. Phải. Đây là bây giờ mỗi tháng là tôi khổ rồi. Đây anh bảo bà đi. Cái này là của bà bảy gửi vô đây. Tháng nào bảy thì khổ mà đi. Cúng quà cho hai cháu, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi hai mợ cũng đi chúc mừng cháu mình cái. Ôi đèn trăm trăm luôn. Hết giờ cuối cùng. Rồi đeo từng người thôi nghe, đừng đeo nhiều quá, đeo nhiều quá không thấy hả? Sáu giờ không thể cho con hai cái. Rồi sáu giờ chú đi. Từ từ nhớ coi, tháng 9 3 thiệt năm rồi cứ uống ly rượu này đó. Uống ly rượu này là được khổ lắm con. Khổ lắm. Bữa nay là tốt lắm nó mới được uống ly rượu này đó con. Ừ, cảm ơn mẹ, mừng mẹ đi. Rồi, cuối đầu rồi, cảm ơn ba mẹ hai cuối đầu đi. Rồi, cuối đầu. Mẹ cho con cái sổ tiết kiệm 500 triệu với bộ vàng ý với chiếc xe để làm để chị chạy đi làm. Cảm ơn mẹ.
sẵn sàng, dân nông trang pháo tay thật nồng nhiệt để nghi thức lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Xin hân hoan chào đón tất cả quý vị đang có mặt tại Tư Gia để mừng lễ cưới của chú rể Nguyễn Đức Thiện cùng cô dâu Lê Thiện Hồng Nhi. Rất trong hội trường của chúng ta là quan viên hai họ, đồng nghiệp và bạn bè thân hữu đã làm nên một buổi lễ thật long trọng và đầy rộn ràng này. Minh Hương xin phép thay mặt cho hai bên gia đình của cô dâu và chú rể gửi đến tất cả quý vị lời chúc sức khỏe cùng lời chào trân trọng nhất. Quý vị thân mến, trong đời người có ba điều quan trọng nhất sẽ trải qua, đó là xây nhà, gả cưới và sinh con. Thế nhưng ai trong chúng ta cũng mong sớm sẽ được hoàn thành ước nguyện ấy. Và hôm nay một ngày thật tuyệt vời, 14 tháng 9 năm 2022, cũng tức là ngày 19 tháng 8 năm Nhâm Dần âm lịch, hai bên gia đình đã đứng ra tổ chức hôn lễ cho con trai, con gái yêu của mình. Vinh dự giới thiệu đến tất cả quý vị đại diện bên nam chủ hôn của chúng tôi, trân trọng kính mời lên sân khấu ông Nguyễn Văn Hùng, bà Nguyễn Thị Nga là song thân của chú rể. Trân trọng kính mời ông bà cùng bước lên bốc lễ. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt dành tặng cho đại diện bên nam chủ hôn. Không kém họ nhà trai, họ nhà gái đang rất hân hoan trong niềm hạnh phúc của dâu hiền rể thảo và tình thông gia. Vinh dự giới thiệu đến tất cả quý vị đại diện bên nữ chủ hôn của chúng tôi, trân trọng kính mời lên sân khấu ông Lê Văn Phương, bà Phan Thị Kim Loan là song thân của cô dâu. Trân trọng kính mời ông bà cùng bước lên bốc lễ. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt nữa dành tặng cho đại diện bên nữ chủ hôn. Thân mến, trải qua quá trình tìm hiểu và yêu thương thật lòng, nay thiên tình đã đổ được bến bờ hạnh phúc. Tại đây đang có hai người đẹp đôi nhất, hai người hạnh phúc nhất chuẩn bị để ra mắt tất cả quý vị. Mời tất cả quý vị cùng hướng mắt về cổng hoa, dành một tràng pháo tay thật dài, giòn và nồng nhiệt hơn nữa để chào đón đôi yêu ương chú rể Nguyễn Đức Thiện, cô dâu Lê Thị Hồng Nhi, tay trong tay cùng bước lên lễ đài hạnh phúc. Mùa xuân hoa nở trên cành, ngày lành tháng tốt đón nàng về dinh. Hôm nay rể quý vô sinh, mẹ cha đã thuận đây tình lên ngôi. Tay trong tay chúc bối rối, chúc đôi long phụng trọn đời sắc son. Mến đáp lại tấm chân tình của tất cả quý vị ngày hôm nay đã thuận tình đến chung vui và chúc phúc những điều tốt đẹp đến cho đôi yên ương. Đại gia đình của chúng tôi xin phép gửi đến tất cả quý vị một lễ cúi đầu. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Ơn cha lành cao hơn non thái, nghĩa mẹ hiền sâu tự bị khơi. Dù cho dân cả một đời cũng không trả hết ân người sinh ta. Nghi thức đầu tiên xin phép mời cô dâu chú rể dâng rượu hiếu cho cha mẹ hai bên. Xin mời cô dâu và chú rể tiếp tục dâng rượu hiếu. Xin mời chú rể bước vào giữa sân khấu. Trân trọng mời các bác bước về trước một bước, chạm cốc cách chặt tình thông gia. Quý vị thân mến, trân trọng mời quý vị cùng nâng ly lên để chúc cho tình thông gia hai nhà chung một ngõ và chúc cho nhân duyên hai trẻ mãi mãi một lần. Mời quý vị cùng nâng ly lên ạ, dù là bia nước ngọt hay là nước suối ạ. Xong chưa ạ? Hey, ba.
đã dính chút thời gian đến cùng chung vui và chúc phúc cho đôi yêu thương. Trong quá trình tiếp đón có điều gì sơ suất, mong tất cả quý vị sẽ nhiệt tình bỏ qua cho. Chúc cho tất cả quý vị một ngày thật vui, thật đầy ý nghĩa bên tất cả người thân, đồng nghiệp cùng bạn bè. Phần ra mắt của hai bên gia đình đã xong, trân trọng kính mời các bác trở về bằng tiền để cùng đón tiếp khách. Cô dâu và chú rể sẽ đáng lại sân khấu để thực hiện những nghi thức tiếp theo. Chân thành cảm ơn các bác. Xin mời đôi yêu thương bước qua tháp bánh cắt bánh. Trời cặp mây xanh năm nay xuống chơi, anh năm nay ơi buồn thay em tuổi nghi thắng thời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, em coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến nay mùng hai có ai đi này mà em ở đâu, anh mang trầu cao quan rước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá sắp to thịt cò ra muôn thắm thiên xe màu nồng yêu thương lắm hơn mong. Chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly.
già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè. Vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha. Nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Trong đề bầu người ta vui lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè. Một, hai, ba, vô. Nhờ chung tình nghĩa trước sau, nhau nghĩa ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đâu nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang gì, hạnh phúc nên ta chẳng. Cao sang gì hạnh phúc nên ta chẳng mang.
rất nhiều. Hứa với em thì hẹn cả cuộc đời, trọn đời bên nhau như lời hứa. Dù cuộc sống mai này vất vả bao nhiêu, trọn đời tình yêu phù thế đến hết đời, tình vẫn như xưa. Đến hết đời, tình vẫn như xưa.